Sài Gòn không chỉ là đô thị phát triển bậc nhất mà còn là trung tâm quyền lực của Việt Nam Cộng Hòa. Với Dinh Độc Lập như biểu tượng của một thời kỳ biến động, đây là nơi ở của các tổng thống và nhiều câu chuyện chính trị thú vị. Các bữa tiệc, cuộc họp quan trọng diễn ra ở đây, ảnh hưởng đến vận mệnh quốc gia. Trong chiến tranh, dưới Dinh có hầm trú ẩn bí mật cho các lãnh đạo thảo luận chiến lược. Nhưng trên mặt đất, Sài Gòn vẫn tỏa sáng, thể hiện tinh thần kiên cường của thời kỳ ấy. Ở đây có 1, 2 và 3. 3 cửa này nó sẽ là bí mật, không nằm ở tầng này, mà cái bí mật á, nó sẽ nằm ở tầng trên. Xin kính chào mọi người đã quay trở lại với kênh Tom Thanh Thang. Và ngày hôm nay xin mời mọi người cùng với em tham quan một trong những nơi lịch sử có biểu tượng lâu đời tại Sài Gòn. Đó là Dinh Độc Lập hay là Phủ Đầu Rồng. Ngày hôm nay mời mọi người cùng với em quay ngược dòng thời gian trở về quá khứ để có thể là chiêm ngưỡng một trong những cái công trình vĩ đại của một thời đã qua. Đầu tiên em sẽ nói về cái cánh cổng này trước nha. Có một số thông tin nói về cái cánh cổng này, cái hoa văn này. Những cái hoa văn có hai cái cột hai bên này nè là đã có từ lúc trước rồi, từ khi khánh thành Dinh Norodom. Chỉ nếu mà có ít, nếu mà có thay thì cái cổng này, cái cổng chính này đã được thay 2 lần. Một lần á là ngày 30 tháng 4 năm 1975 khi mà xe tăng đã đi vào đây. Và một lần á là năm 1976, nhà nước đã dựng lại một cái bộ phim để mà quay lại cái cảnh từ xe tăng đi vào cái Dinh Độc Lập bằng cái cổng này. Là cái cổng phụ ở bên này nè, là cái xe tăng 843 đi vô đây ngày 30 tháng 4 năm 1975 á, xe tăng đi vô đây nhưng mà sau đó đã bị kẹt lại ở đây. Tại sao xe tăng 843 lại khi vô đây mà không đi vô cổng chính mà lại đi vô cổng phụ? Đó là khi quân giải phóng đi vô Sài Gòn á, là được một cái tin mật báo là ở ngay cổng chính này đã bị gài bom rất là nhiều, gài mìn ở phía dưới. Thì để mà tránh cái sự hy sinh không cần có sau cuộc chiến nên kíp lái đã chấp nhận đi vô cái cổng này. Nhưng mà sau đó bị kẹt lại, xe tăng 390 đã quyết định đi vô cổng này và đã hút cái cổng này. Đó là lần đầu tiên. Đó là cái video mà mọi người hay coi á, đó là cái video của năm 1976. Còn cái video trước đó là cái video 30 tháng 4 1975 á, thì cái video đó thì rất là ít chiếu ở trên TV. Dinh Độc Lập ngày xưa có một cái tên là Dinh Norodom. Thì tại vì sao Dinh Độc Lập lại có tên là Norodom? Thì chúng ta có thể là chia ra thành 3 giai đoạn. Giai đoạn đầu tiên là giai đoạn khi mà Pháp còn đô hộ Đông Dương. Thì lúc đó là có một ông vua cao miên tên là Norodom. Ông chấp nhận cái sự bảo hộ của Pháp trên đất nước của ông. Và để vinh danh tên Norodom đó, của vị vua đó, người Pháp đã sử dụng cái tên của ông để mà đặt tên cho Dinh Độc Lập. Và giai đoạn thứ hai là năm 1954, sau khi mà Pháp rời khỏi Đông Dương, ông Ngô Đình Diệm lúc đó là quốc gia Việt Nam đã tiếp quản cái tòa nhà này. Năm 1955 thì Tổng thống Ngô Đình Diệm đã thành lập Đệ nhất Cộng hòa, đã đổi tên này là thành Dinh Norodom, thành Dinh Độc Lập với một cái ý nghĩa đem lại cho đất nước thịnh vượng, sự độc lập của người dân Việt Nam. Và cái giai đoạn thứ ba là giai đoạn từ 30 tháng 4 năm 1975 tới bây giờ. Thì chúng ta vẫn sử dụng ở cái hội trường trong này là có một cái hội trường thống nhất hiện tại vẫn đang được sử dụng. Và nhà nước đã mở cửa để cho du khách có thể tham quan. Mọi người biết lý do tại vì sao mà Dinh Norodom ngày xưa nó khác với là Dinh Độc Lập bây giờ không? Năm 1962, ngày 27 tháng 2 thì ở bên phe đạo chánh, Tổng thống Ngô Đình Diệm á, đã bỏ bom ở bên này, ở bên góc trái của Dinh Độc Lập. Đó là bị sập ở một nửa và may mắn là có thang thoát hiểm để mà Tổng thống Ngô Đình Diệm và gia đình qua khỏi cái đợt đó. Sau khi để cân nhắc thì không biết có nên sửa chữa hay không, thì Tổng thống Ngô Đình Diệm quyết định đập và xây lại toàn bộ ở trên một cái nền đất đã có sẵn của Dinh Norodom. Ông giao cho một người là kiến trúc sư Ngô Viết Thụ để mà lo thiết kế cho cái Dinh Độc Lập mới. Kiến trúc sư Ngô Viết Thụ là một con người nho học nên những thiết kế của ổng đều có sự nho giáo ở trong đó. Là ở đây cái ban công và hai hành lang trên dưới nó là chữ tam. Cái cột cờ ở dưới đi lên nó là chữ vua. Và ở trên đó có một dấu phẩy, đó là một chữ vương. Ngụ ý rằng là những người mà ở trong này, sinh sống trong này, mang một ý nghĩa là những người tài đức, vẹn toàn, có lo lắng cho chủ quyền dân tộc đất nước, lấy dân làm gốc thì mới có thể là xứng đáng để mà ở trong này. Trúc sư Ngô Viết Thụ là một người Quế. Và ông đã đạt được giải là Khôi Nguyên La Mã năm 1955. Rồi. Và sau lưng là những cái bức rèm đó. Mọi người thấy giống gì không? Thấy giống mấy đốt xương
Nhưng mà thật sự á, thì đó là biểu hiện cho cây tre, biểu tượng cho cây tre. Thì rất là nhiều người đồn đại là những cái này nhìn nó là giống đúc xương, thì có thể là sống không có vượng. Thì đúng là thực sự là như vậy. Thì cái tòa này là xây năm 1962 và đến năm 1966 mới hoàn thành. Nhưng mà thật sự thì nó cũng không vượng cho ba anh em nhà tổng thống Ngô Đình Diệm, Ngô Đình Nhu và Ngô Đình Cẩn. Tại vì ba ông đều đã bị sát hại trước khi Dinh Độc Lập hoàn thành. Rồi, và bây giờ mình sẽ giới thiệu tới những chiếc xe tăng. Thì xe tăng đầu tiên mình muốn giới thiệu là chiếc 843. Đây là một chiếc xe tăng T-54 năm 1947 của Liên Xô. Chiếc này là trong kíp xe là 4 người. Và cái đặc điểm của những chiếc xe tăng của Liên Xô là có những cái thùng này và có cái khúc gỗ. Thì cái thùng này không phải là thùng dầu đâu nha mấy bạn. Cái thùng này thực chất là cái thùng khói. Thường là khi mà tránh đạn hoặc là muốn che giấu chiếc xe tăng đi, thì để mà đối phương bắn không có trúng, ở phía trong sẽ quyết định mở cái thùng này ra để mà có thể tạo khói để bảo vệ cho chiếc xe tăng. Và cái thanh gỗ này khúc gỗ này là để chèn xích xe tăng. Nếu mà xe tăng có dính xầy hay dính sình gì đó là sẽ dùng cái khúc gỗ này để mà chèn, để mà xe tăng có thể là đi qua. Chiếc xe tăng tiếp theo là chiếc 390. Thực chất là chiếc này tên của nó là chiếc T-59 do Trung Quốc làm và viện trợ. Tại là hai cái chiếc xe này là hai chiếc xe chỉ là mô hình thôi các bạn. Chiếc 390 này bản thiệt của nó là hiện tại là đang ở một cái sư đoàn tăng thiết giáp. Và chiếc 843, chiếc đó thì bây giờ đang nằm trong viện bảo tàng của tăng thiết giáp. Chứ hai chiếc này thì thực chất nó chỉ là mô hình thôi, nó không phải là thiệt của cái chiếc ngày xưa đâm vô Dinh Độc Lập đâu các bạn. Ok, tiếp theo là một chiếc máy bay F-5E. Chiếc này là đã được phục dựng rồi, phục chế lại rồi. Còn chiếc phục dựng từ chiếc F-5A. Thì chiếc máy bay là đây là một chiếc tiêm kích có thể đem bom. Và cái chiếc máy bay này là gắn liền với sự kiện là ngày 8 tháng 4 năm 1975. Phi công của Việt Nam Cộng Hòa là Trung úy Nguyễn Thành Trung đã sử dụng chiếc máy bay này đã bó bom Dinh Độc Lập 2 trái. Thì một trái đã phát nổ, đã bị sập một cái cầu thang. Thì chút xíu nữa mình sẽ giới thiệu tiếp cho mấy bạn. Cái cầu thang đó chỉ là cái cầu thang được phục dựng lại thôi. Và có một cái bom thì nó không có nổ. Bây giờ thì em sẽ nói tiếp là cái hình oval nằm ở giữa sân ở trước mặt của Dinh Độc Lập. Thì cái hình này mang hai ý nghĩa, vừa phương Tây vừa phương Đông. Thì đầu tiên sẽ là cái ý nghĩa của phương Tây trước. Nó được hình thành từ thời Trung Cổ, khi mà các nhà quý tộc, nhà quyền quý được vua ban cho đất đai. Thì thời đó rất là nhiều đất đai, nhưng mà thời đó châu Âu thì cũng rất là ít đất để mà có thể là khai thác và trồng trọt. Chỉ có là những người mà giàu có thì người ta mới có được nhiều đất thôi. Thì lúc đó cái thời đó thì cũng không có thể là mua được Rolls Royce, Audi hoặc là máy bay du thuyền gì cả. Thì người ta thể hiện cái quyền lực của mình như thế nào, khoe khoang của cải của mình như thế nào. Thì đó, sẽ xây một cái hình ở trước sân vậy để mà nói. Và hàng ngày có người cắt tỉa và để vậy, không có trồng trọt, không canh nuôi gì hết, để mà nhằm nói một điều là tôi giàu có, tôi có đất nhiều, tôi để chơi vậy cho đẹp. Còn cái ý nghĩa phương Đông của mình thì nó là một cái bia. Tại vì ở trước Dinh Độc Lập hướng này ở trước Dinh Độc Lập là có đường phía trước là đường Lê Duẩn đâm thẳng vô Dinh Độc Lập, và có một đường cắt ngang là đường Nam Kỳ khởi nghĩa. Thì theo cái phong thủy của Việt Nam, của phương Đông mình thì đó là một cái điều rất là xấu. Và đó là lý do mà mình phải có một cái này để mà chắn lại. Khi mà một mũi tên nó đi vô thẳng trong dinh thì nó sẽ chĩa thành hai, nó đi lệch cái hướng, nó không có đâm vô thẳng trong dinh. Tại vì đâm thẳng vô trong dinh thì nó rất là xấu. Dạ, đó là ý nghĩa của cái bãi đất này. Mình đã vô ở trong dinh rồi. Thì như mình đã nói thì cái mặt bằng dinh này thì được sử dụng lại nguyên cái mặt bằng của dinh Norodom. Thì kiến trúc sư Ngô Viết Thụ đã làm lại theo một cái phong cách của Pháp. Ở đây không có phải là sẵn là đi vào là phòng khách hoặc là cái phòng gì đó liền, nhưng mà ở đây sẽ đi vô là một cái phòng lễ tân chính, và sẽ là chia ra rất là nhiều nhà, bắt đầu sẽ chia và đi theo từng phòng. Như ở bên này sẽ là phòng nội các để mà họp, phòng bên này sẽ là phòng đại yến, và phòng phía sau sẽ là phòng khánh tiết. Rồi, và mọi người hãy đi theo từng phòng với mình nha. Bây giờ sẽ là cái phòng nội các các bạn. Thì cái phòng nội các, cái màu chủ đạo sẽ là màu xanh. Đó. Tại vì sao nó lại màu xanh? Tại vì trong cái ngôn ngữ thiết kế thì màu xanh sẽ là cái màu có thể là giảm căng thẳng, giảm áp lực. Tại vì trong những cái cuộc họp nội các rất là lâu dài. Và ở trong cái bàn họp đây là một trong những cái bàn họp mà được mệnh danh là dân chủ nhất. Ở trong khoa học chính trị là như vậy. Lý do tại vì sao? Tại vì ví dụ như hình tròn thì cái người đầu tiên, nguyên thủ đầu tiên ngồi
thì mặc định những người xung quanh nghĩ là cái người tiếp theo sẽ là người quan trọng thứ nhì, thứ ba, thứ tư, và cái người đối diện thì lại vô tình lại là một cái người chính trị đối nghịch với cái người đó. Còn cái hình chữ nhật thì sao? Nếu mà hình chữ nhật thì hai bên sẽ chia thành hai phe rất là độc lập. Và cái bàn này là sao? Tuy là nó chia thành hai phe nhưng mà nó sẽ chung ở hai đầu. Thì ở đó có ý nghĩa là gì? Mặc dù chúng ta là cùng hai phe nhưng chúng ta sẽ đồng thuận hoặc là thỏa hiệp được ở một cái mức độ, một cái điều kiện nào đó. Bây giờ chúng ta sẽ đến cái phòng tiếp theo là cái phòng quốc yến. Màu chủ đạo sẽ là màu vàng. Ở trong thiết kế màu vàng sẽ là cái màu giúp kích thích vị giác. Và cái bức tranh đó sẽ là cái bức tranh của chính kiến trúc sư Ngô Viết Thụ vẽ. Thì cái bức đó có tên là Cẩm Tú Sơn Hà Thái Bình Thảo Mộc, nằm ở đó. Bây giờ ở phía sau lưng của mình là phòng khánh tiết. Nhưng mà phòng khánh tiết thì hiện tại có thể là tới đây sắp sửa được sử dụng rồi, nên không có được mở cửa. Nhưng mình có nói từ trước là cái phòng này hiện tại vẫn đang còn được sử dụng. Ở đây là hội trường thống nhất. Có nhiều người lấp lửng gọi ở đây là dinh thống nhất, nhưng mà thật sự không có phải. Dinh này là dinh độc lập, hội trường là hội trường thống nhất. Và cái từ dinh thống nhất là bị lấp lửng của hai cái từ đó. Và cái phòng này cái phòng sau này là cái màu chủ đạo là màu đỏ. Cái màu đỏ là cái màu tượng trưng cho màu chào đón. Và ở phía sau này là có một bức tranh rất là lớn, rất là bự, có tên là Việt Nam Quốc Tổ của họa sĩ Trọng Nội. Khi mà dinh độc lập xây dựng thì họa sĩ Trọng Nội đã liên hệ với là kiến trúc sư Ngô Viết Thụ để mà ông làm một bức tranh và ông tặng cho dinh độc lập. Kiến trúc sư Ngô Viết Thụ đã chấp thuận điều đó. Và mình sẽ kiếm hình mình bỏ lên cho các bạn coi ở cái video này. Thì hiện tại là mình đi lên tiếp cái phòng phía trên. Đây là cái phòng Hội đồng An ninh Quốc gia. Thì trước khi mình vô là mình sẽ có được một cái bàn. Cái bàn này giống như ở trong phim James Bond MI6 là cũng có một cái bàn vậy, những cái bàn dạng thơ ký để mà trình ở những cái thông tin trước, rồi sau đó thì cái người ngồi ở đây mới vào ở phía trong để mà gặp gỡ những người đó. Và nếu mà các bạn để ý thì ở bên cà phê Thái Công chú Thái Công chú cũng làm một cái bàn và những một cái kiểu giống như vậy. Và ở phía sau cái cửa đó, theo mình nghĩ thôi nha, đó là cái phòng truyền tin, hoặc là cái phòng mà các nhân viên sĩ quan có thể là nghỉ ngơi ở đây khi mà tình hình rối ren của chiến sự thì ở đó sẽ là cái nơi mà mọi người nghỉ ngơi. Thì không biết đúng hay không nha. Đó, đây là một cái dự đoán của mình thôi. Và tiếp theo sẽ là vào ở trong khu hội đồng. Ở đây là khu của Hội đồng An ninh Quốc gia. Ở trong này sẽ có hình của 4 vùng chiến thuật của Việt Nam Cộng Hòa. Việt Nam Cộng Hòa chia đất nước Nam Việt Nam ra thành 4 vùng chiến thuật. Và ở phía sau đó là có một cái đường hầm dẫn xuống hầm để mà khi thoát hiểm hoặc là bom rớt vào ở trong này thì ở phía sau đó sẽ là một cái hầm, một cái lối thoát hiểm để mà xuống dưới hầm đó các bạn. Ở sau phòng Hội đồng An ninh Quốc gia sẽ là phòng của làm việc của Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu. Thì với cái phòng này Trần sẽ là lấy luôn cái tầng trên, nên hiện tại cái phòng này rất là rộng. Dạ đó. Và cái bức tranh này là bức tranh của quê của Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu. Đây là tấm hình ở làng Tri Thủy, tỉnh Ninh Thuận. Cái phòng ở sau đó thì theo mình dự đoán nha, ở xung quanh này không có nhà vệ sinh, nên sau đó có thể là phòng vệ sinh hoặc là cái phòng nghỉ ngơi của Tổng thống. Khi mà chiến sự đất nước rối ren thì Tổng thống có thể là ở đây để mà vệ sinh hay là gì đó và vào làm việc. Và ở bên cạnh là phòng Hội đồng An ninh Quốc gia. Và có một điều mọi người có thể để ý tường ở đây rất là dày, cánh cửa cũng rất là dày, nó rất là dày. Lý do tại vì sao? Cái này mình sẽ nói với các bạn lý do tại vì sao. Là tại vì nó để mà chống gián điệp. Ở phía phe đối lập có những người có thể là gài được vào làm việc ở trong dinh độc lập sát với là Tổng thống, nên hiện tại những cái bức tường này là để chống nghe lén. Những cái cánh cửa này rất là dày. Dạ đó. Và cái tường này dày mục đích để làm gì? Để mà đạn ở ngoài bắn vô không có làm gây ảnh hưởng ở những người ở trong này. Dạ đó. Và thường có thể khi mà mọi người nói chuyện với nhau có thể là dùng bằng bút đàm, nói chuyện thông qua giấy, và những cái cánh cửa này sẽ đóng hết, không có thể chứng kiến được cái gì ở trong này cả. Và đó là một cái nghệ thuật chống gián điệp rất là hay.
Và ở bên kia, mọi người có để ý bên kia là cái gì không? Đó là cái máy lạnh. Máy lạnh ngày xưa nó không có bắt ở trên đâu, mà bắt ở đó. Và kiến trúc sư đã ốp gỗ ở trong đó luôn. Nhìn nó rất là tổng quan, nó rất là đẹp, nó rất là sang. Và đây là phòng đón tiếp khách nước ngoài của Tổng thống. Dạ đây, mọi người để ý nè. Ở đây là phòng đón tiếp khách nước ngoài. Thì Tổng thống ngồi cao hơn những cái mặt bằng còn lại. Lý do tại vì sao? Lý do tại vì tôi là nguyên thủ của quốc gia. Tôi là Tổng thống của một đất nước có chủ quyền, nên tôi phải ngồi cao hơn mọi người. Và ở đây ghế có những cái ghế cao và thấp khác nhau. Thì ghế cao dành cho những cái người cao cấp, những cái người có chức cao. Và những cái ghế thấp ở bên này là những cái ghế dành cho những cái vị quan chức thấp hơn, hoặc là tùy tùng cố vấn cho cái vị ngồi cao ở đây. Dạ đó. Và ở trên này là có một cái tấm và có 3 sọc tượng trưng cho cái cờ Việt Nam Cộng Hòa, cờ vàng 3 sọc đỏ. Phòng này là phòng đón tiếp khách ở trong nước của Tổng thống. Mọi người để ý ghế ở trong này nó gần như là giống nhau. Lý do tại vì sao? Lý do tại vì Tổng thống gặp những cái nội các của mình, những người thân thích ở trong chính quyền địa phương này nọ lên, có thể là Tổng thống, mọi người ở trong cùng một nước, nên Tổng thống và các nội các sẽ ngồi sát nhau. Rất là thân mật, không có bị khoảng cách như cái phòng đón tiếp ở khách nước ngoài. Là tấm thảm này được mang tên là Lưỡng Long Tranh Châu. Cái tấm thảm này là của con của Tưởng Giới Thạch, Tưởng Kính Quốc tặng cái tấm thảm này khi mà Dinh Độc Lập được khánh thành. Ở đây cái hành lang thiết kế theo phong cách là trong kính ngoài chớp. Lý do tại vì sao lại là trong kính ngoài chớp? Tại vì đây là một cái cách chống nóng của người Pháp tại Đông Dương. Tại vì Đông Dương là một cái thời tiết nhiệt đới rất là nóng, nên ở ngoài nếu mà xây phòng trực tiếp với cửa sổ nó sẽ rất là nóng. Tại vì cái khí nóng ở ngoài đi vô trực tiếp phòng, nên toàn bộ gần như là những cái phong cách của người Pháp xây dựng tại Đông Dương là sẽ đi qua một cái dãy hành lang. Cái không khí nóng ở ngoài nó vô đây nó sẽ là trung hòa, nó sẽ nhẹ nhàng lại hết. Và sau đó mới bắt đầu là vô trong phòng, thì lúc đó sẽ tiết kiệm điện hơn và nhìn nó sẽ sang hơn. Và đó, và cái cửa này nó hay một cái chỉ cần đứng ở dưới này, đóng ở dưới này thôi, thì ở trên sẽ được đóng lại hết. Và đó. Và cái tấm rèm này, những cái này, những cái rèm này thì cũng là nó rất là tinh tế, nó rất là đẹp, và nó một cái cách chống nắng khá là hiệu quả. Như đầu video mình có nói đó các bạn, là ở phía trước đó là một cái cánh cung, và ở bên này tạo ra thành một cái cung để mà bắn thẳng vô Dinh Độc Lập. Thì đây là cái hình oval. Cái hình này sẽ là bao quát và che chở cho cái Dinh Độc Lập theo cái phong thủy. Đây là phòng họp của Phó Tổng thống Nguyễn Cao Kỳ. Và ở trên này là có một bức tranh sơn dầu nói về khi mà vua nhà Trần đi vi hành thì gặp một người ăn xin. Vua đã cởi áo ra nếu mà tặng cho người ăn xin đó. Và đó, đây là cái hình ảnh mà viết những cái đó. Tranh sơn mài thứ hai ở Khuê Văn Các. Cái này là ở ngoài Quốc Tử Giám các bạn. Thì ông Phó Tổng thống Nguyễn Cao Kỳ, ổng là người Sơn Tây, ổng cũng là người Bắc, nên khi mà vào trong này và đất nước bị chia cắt thì ổng cũng nhớ về quê hương, nên cũng có một cái bức tranh giống vậy để mà nhớ về quê hương của mình. Cái chỗ này là cái phòng họp của Phó Tổng thống. Thì tại vì sao ở đây lại có một cái phòng giống vậy? Đây là một cái thiết kế rất là hay của kiến trúc sư Ngô Viết Thụ. Thì với cái phòng này là khi mà mọi người họp ở bên này thì không có thể là đem đồ ăn này nọ để mà đem qua được. Thì ở đây cái phòng này là cái phòng chuẩn bị tất cả mọi thứ. Rồi sau đó là sẽ hai tấm rèm này, giờ đó sẽ thả xuống để mà chuẩn bị ở trong này. Khi mà chuẩn bị kẹo, bánh, trái, nước gì đó thì sẽ đem qua bên này. Và đó là một thiết kế rất là hay của kiến trúc sư Ngô Viết Thụ, chứ không phải là cái phòng này là cái phòng mà xây lên không có ý nghĩa gì đâu. Đây là phòng làm việc của Phó Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa. Phòng này trần chỉ là làm một tầng thôi, chứ nó không có thông hai tầng giống như là ở bên phòng của Tổng thống. Và ở đây có hình của bà Đặng Tuyết Mai, là một hoa khôi của ngành chiêu đãi viên thời trước 1975. Và cái phòng đó cũng vậy. Theo mình dự đoán cái phòng đó cũng giống như là cái phòng của ở bên Tổng thống. Và đó. Dạ đây,
Và ở đây các bạn sẽ để ý nha. Ở đây có 1, 2 và 3. 3 cửa này nó sẽ là bí mật không nằm ở tầng này, mà cái bí mật á nó sẽ nằm ở tầng trên. Ở đây á, có một chiếc máy bay. Hình như chiếc máy bay này là cũng đã được dẹp rồi. Tại vì trước đây ở đây có một chiếc A380. Nhưng mà cái đó không có đúng. Phải là một chiếc máy bay của Caravan thì mới đúng. Nhưng mà bây giờ hiện tại thì mình để ở đây là đã dẹp rồi. Không còn để ở đây nữa. Cái cầu thang này là cầu thang đã được phục dựng lại. Và tại vì sao mà nó chỉ dẫn ở tầng trệt lên tầng 1 thôi? Là đây á, cái thang này chỉ sử dụng để mà đi họp cho hai bên, cho bên tổng thống và bên phó tổng thống. Và cái cầu thang này chỉ dành cho quan chức và dành cho ngoại giao. Khi mà các khách nước ngoài đến đây, Dinh Độc Lập sẽ là sử dụng cái cầu thang này. Còn lại nhân viên và tùy tùng sẽ có hai cái thang ở hai bên. Và đó sẽ có những cái cầu thang hai bên dành cho tùy tùng đi theo chung. Và chính cái cầu thang này chỉ là bản phục dựng thôi. Tại vì ngày 8 tháng 4 năm 1975 á, thì cầu thang này á, đã bị bỏ bom và đã sập cái cầu thang này. Tiếp theo là phòng trình quốc thư, là nghi thức ngoại giao quan trọng của mỗi quốc gia. Khi mà mỗi quốc gia cử đại sứ tới một nước khác thì họ sẽ đem theo một cái lá thơ từ quốc gia đó đến trình lên lãnh đạo của quốc gia sở tại để được tiếp nhận chính thức. Và ở trong cái nội thất này thì được phủ sơn mài rất là công phu. Ở phía sau cái bức tranh sơn mài đó có tên là Bình Ngô Đại Cáo, do họa sĩ Nguyễn Văn Minh thực hiện, ghép từ 40 mảnh tranh tạo thành trong vòng 2 tháng. Và bức tranh kể về cái sự kiện là khi mà Lê Lợi đánh thắng giặc Minh thì ông đã giao cho Nguyễn Trãi viết cái bài cáo về thông báo với nhân dân. Nhưng mà tại sao lại không phải là nhà Minh mà là nhà Ngô? Đó là nhà Ngô là khởi tổ của nhà Minh, nên ông muốn bình Ngô, có nghĩa là bình luôn tổ tông nhà Minh cho tới về sau tận gốc rễ. Và đại cáo là một thông báo lớn tới toàn dân. Và bây giờ mình đã vào khuôn viên, khu nơi ở của gia đình tổng thống. Ở đây, ở bên kia sẽ là một cái nhà vệ sinh. Nhưng mà ở đây á, bây giờ thì mình thấy thì nó rất là bình thường, nhưng mà ngày xưa thì nó rất là sang trọng. Có thể là nó sẽ là như vậy từ ngày xưa, hoặc là đây là chỉ là những thứ còn lại của ngày xưa thôi. Và cũng có thể là nó cũng không có đúng hẳn đâu. Phòng ăn trưa, ăn uống của gia đình tổng thống. Thì ở bên này á, sẽ là bàn ăn của những cái món Á, nên sẽ là có đũa, có muỗng ở đây. Còn ở bên này á, sẽ là ăn món đồ Âu, nhìn bàn nó cũng sẽ rất là khác. Ở bên kia là món Á và ở bên này sẽ là món Âu các bạn. Đó. Ở phía trên này là có một cái lưới B40. Cái này chính xác là B40, tại vì ở trên này, sân thượng này là có một chiếc trực thăng, cái sân đáp trực thăng, để tránh những cái gì rác hoặc là những cái sắt nhọn nó bay xuống đây mà bảo vệ. Và cũng có thể là để mà tránh đạn B40 từ bên phe đối lập bắn về. Và tại vì sao ở trong này mình đang ở lầu 2 nhưng mà giống như đang ở lầu trệt vậy các bạn. Lý do tại vì sao? Tại vì ở đây không phải là nơi chỉ dành riêng cho gia đình tổng thống, mà ở đây là đầu não mà làm việc rất là nhiều, nên sẽ ngăn cách ở những cái chỗ này ra. Không thể là nếu mà gia đình tổng thống muốn xuống vườn ở dưới kia thì đi với ở bên kia được, tại vì đường bên kia là của dành cho nội các, quan chức chính phủ và sĩ quan. Nên hiện tại ở đây sẽ là một cái nơi riêng cho gia đình tổng thống. Và ở phía sau này á, là có một cái đường lối đi vô như là cái lối trước nhưng mà nó nhỏ hơn. Và nếu mà đi vô xong á, thì ở đây có một cái thang máy để mà đi ở từ sau lên thì sẽ lên ngay tại đây. Và ở đây có hai cái cửa không có mở, cửa này và cửa này không có mở, nhưng mà mình dự đoán đây là cái cầu thang đi lên cái lầu trên, tại vì lầu trên chưa có thang nào cả. Và cũng có thể là hai lối này đi thẳng lên trên sân bay luôn. Và bây giờ chúng ta lên thẳng phòng ngủ ở lầu 3 của tổng thống. Dạ, đây là phòng thay đồ. Và ở đây là phòng ngủ của tổng thống Việt Nam Cộng Hòa. Dạ, phòng này rất là sang, theo đúng chuẩn của một phòng suite 5 sao của ngày xưa. Dạ. Đây, như mình nói, cái này cũng là cái máy lạnh và đã được ốp gỗ, nhìn rất là sang trọng.
Và ở trên này là chữ hỷ, tượng trưng cho hôn nhân viên mãn, hạnh phúc. Và ở đây các bạn để ý lúc nãy mình nói không, ở đây là một cái cửa, hai, và ở đó ba cái cửa sổ. Thì ở phía dưới là phòng làm việc của Phó Tổng thống Nguyễn Cao Kỳ. Thì ở phía trên đầu của ổng á, cái nơi làm việc của ổng á, thì lại là đúng là cái chỗ này luôn. Cái chỗ này là phòng vệ sinh. Thì không biết là vô tình hay cố ý, thì cái nơi này á là ông Tổng thống đi vệ sinh ở trên đầu ông Phó Tổng thống. Dạ đó. Là cái phòng chơi. Ở đây là một cái quán bar, chỗ đánh bài và nơi đánh mặt trượt. Đúng rồi, mặt trượt. Tại vì cái mặt trượt này á là của người Hoa. Nhưng mà với trước 75 á thì đây là một loại cờ rất là thịnh hành ở trong cái xã hội thời đó. Và ở ngoài kia là sân bay đáp trực thăng. Dạ rồi, đợi một chút xíu nữa mình lên tầng ở phía trên, mình sẽ chia sẻ thêm về cái sân đáp trực thăng này. Và tiếp theo ở đây là phòng quay phim. Nhưng mà quay ở đây là 42 ghế và tường đều được cách âm, nhung lụa để mà cách âm hết. Thì cái phòng này á, quay phim để mà giải trí cho gia đình và những người sống ở trong này. Nhưng mà thực chất hầu như là đa số dùng để mà chiếu những cái chiến dịch quân sự, những cái trận chiến đang xảy ra sẽ được phát tại nơi này để dành cho những cái sĩ quan, những cái vị cao cấp ở đây có thể là coi những cái phim ở đây. Và là một cái phòng ăn khác, một cái phòng tiếp khách của phu nhân tổng thống, cũng giống như là cái phòng nơi ở của gia đình tổng thống. Thì ở bên này á là cũng là một món dành cho món Âu, món này món Á. Ở trên này là có hình của ba ông Phước Lộc Thọ, và ở bên này rất hiện đại và cũng là bàn hình vuông để mà dành tiếp đón những cái món Âu. Dạ đây là một cái phòng ăn khác của phu nhân tổng thống. Sẽ là phòng đọc sách của tổng thống. Một cái phòng rất là đẹp. Ngày xưa khi mà còn là Dinh Norodom thì ở cái phòng này chính là cái phòng làm việc của tổng thống Ngô Đình Diệm. Đây là cái nơi mà cánh trái của Dinh Độc Lập đã bị bó bom, đã bị sập ở cái chỗ này. Kiến trúc sư Ngô Viết Thụ đã vẽ lấy một cái nguồn cảm hứng tại ở Đại Nội ở Huế, là có một ở phía bắc của cái Đại Nội á, là có một nơi gọi là Tứ Phương Vô Sự Lầu. Thì ở đó là nơi mà vua có thể là chiêm nghiệm về tình hình đất nước, về những cái ý tưởng, những cái quyết định tiếp theo. Tại vì như em đã nói là kiến trúc sư Ngô Viết Thụ á, là một người Nho giáo, người Huế. Thì ở đây cũng vậy, ông mượn ý tưởng đó để ông xây cái chỗ này là nơi những đời tổng thống có thể lên đây. 4 hướng đều rất là rộng, rất là thoáng để mà có thể là chiêm nghiệm về tình hình đất nước và những cái quyết định của ổng. Và bên nội các nó có đúng hay không, ảnh hưởng tới vận mệnh đất nước sẽ như thế nào. Nhưng mà Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu á, có một cái ý tưởng khác cho nơi này. Đó là sử dụng nơi này thành một nơi nhảy đầm. Tại vì Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu là một người rất là thích nhảy đầm. Và ở trên này là có một cái sân khấu để mà có thể là khi mình nện cái gót chân xuống dưới nền á thì sẽ có những cái âm thanh. Đây là nơi mà Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu đổi thành một cái sàn, và ở đây là Tổng thống đều lót gỗ hết để mà biến nơi đây thành một cái sân khấu để mà ổng có thể là nhảy trên này, hoặc là quan khách có thể là nhảy trên này. Mọi người đã thấy ở đây là có 2 cái vòng màu đỏ. Thì ở cái vòng này á, là một trái nó rớt vào ở cầu thang đã nổ, và một trái thì không. Như em đã nói là vào ngày 8 tháng 4 năm 1975 đó thì ở đây đã bị đôi bom. Và ở phía dưới phòng gia đình của Tổng thống thì hai bên cái tháp này, đó là theo dự đoán đó là 2 nơi để mà dẫn lên cái bãi đáp trực thăng này, để mà nếu mà có vấn đề gì đó thì có thể là sử dụng trực thăng để mà di tản luôn. Dạ đó. Và ở đây á có một cái câu chuyện là chiếc trực thăng này nè, Phó Tổng thống Nguyễn Cao Kỳ ngày xưa đi làm rất là đúng giờ. Nhưng mà ổng đi làm á là ổng đi làm bằng trực thăng. Nhưng mà ông đi làm càng đúng giờ, càng đi bằng trực thăng thì ông Tổng thống, ông Nguyễn Văn Thiệu á, thì có thể là ông sẽ khó chịu. Lý do tại vì sao? Là tại vì ông Nguyễn Văn Thiệu á, sẽ ở đây và làm việc rất là khuya, làm việc rất là lâu. Và khi ông Phó Tổng thống đi làm đúng giờ á, thì sẽ làm ảnh hưởng cái giấc ngủ của Tổng thống. Nên có thể đó là lý do mà cái phòng ngủ của Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu á, lại nằm ở trên đầu cái phòng làm việc
của Phó Tổng thống. Ở đây sẽ là cái phòng nấu ăn. Vâng, ngày xưa đã có một cái phòng rất là rộng và rất là sạch đẹp như vậy rồi. À đây, dạ đây là cái mà mình muốn nói. Đây là cái thang vận chuyển thức ăn. Thì như mình nói là ở trên cái phòng tiếp khách của Tổng thống và Phó Tổng thống đó là có hai cái phòng hai bên. Thì chính cái này để mà giao đồ ăn lên trên. Dạ đó, chứ không có thể là đem đồ ăn mà đi quanh quanh ở trong cái khu nhà này được. Bây giờ hiện tại mình đang bắt đầu đi xuống dưới hầm. Đây, đây là phòng Hội đồng An ninh Quốc gia. Khi mà ở phía trên có chiến sự thì ở dưới này sẽ là nơi mà nội các, tướng lãnh có thể là làm việc vẫn bình thường, không có gì cả. Nơi làm công điện và điện văn để mà gửi đi. Còn ở đây là hành lang chính để mà đi cho tất cả các hướng. Đây là những cái máy móc thiết bị rất là quan trọng trong thời chiến. Ở cái máy này sẽ là cái máy liên hệ cho tất cả các vùng, 4 vùng chiến thuật. Những cái vùng đang có chiến sự có thể là liên hệ bằng máy này. Và cái máy bên này là cái máy có thể là liên hệ trực tiếp với là Đại sứ quán Mỹ. Đây, hai cái máy này hiện tại nó vẫn còn ở đây. Ở đây là phòng thông tin liên lạc. Dạ đây cũng lại là một cái phòng thư ký giống như là ở phía trên do Hội đồng An ninh Quốc gia, và phòng này cũng vậy. Thì sẽ gặp ở đây và sau đó sẽ đưa vào ở trong này. Đây là phòng mật mã. Những người làm ở trong phòng này thì nếu mà làm thời gian dài cũng rất là hại. Tại vì những nơi này là những cái nơi mà có thể gây vô sinh. Đây là ở bên tổng đài điện thoại. Đây là ở bên đài vô tuyến. Đây là cái mà mình quan trọng nhất mình muốn nói. Với Dinh Độc Lập á, ở lầu 2 này, cái tầng hầm thứ B2 này á, là nơi có thể là chống được bom nguyên tử nha các bạn. Và ở trong dưới cái hầm này hiện tại vẫn đang tiếp quản bởi quân đội. Ở nơi này người ta nói là có thể là nối từ đây cho tới Dinh Gia Long. Ở đây cũng có thể là nối tới tòa Đô Chánh Sài Gòn xưa là bên Ủy ban Nhân dân quận Nhất bây giờ các bạn. Bây giờ cái nơi này cũng đang là tiếp quản bởi quân đội. Và tại vì sao mà hiện tại đây bây giờ tiếp quản bởi quân đội? Những cái này thì mình để thì nếu mà có sẵn thì mình cứ dùng thôi. Đây là cái phòng ngủ của Tổng thống. Khi mà ở phía trên bị chiếm hoặc là bị đánh bom thì Tổng thống có thể là ở dưới này. Và đây là phòng làm việc của Tổng thống. Và những cái hành lang dưới này thì chúng ta mới có thể là đi được một bề nổi nào đó thôi. Chứ chúng ta không có được đi hết ở trong toàn bộ cái khu này. Tại vì ở trong này hiện tại là vẫn một số nơi cũng là đang là bí mật quân sự, không có được biết. Đây là phòng an ninh. Thực chất cái phòng này là cái phòng phản gián, phòng chống gián điệp. Các sĩ quan phản gián sẽ làm ở trong cái khu vực này. Rồi, và chúng ta đi lên lại mặt đất thôi. Em đã dẫn mọi người đi hết một vòng của Dinh Độc Lập này. Nếu mà có thông tin gì thì mọi người có thể là để lại comment cho em để em có thể là cập nhật thêm thông tin nha. Nếu mà có cảm thấy hay là like, subscribe cho em để em có thể là dẫn mọi người đi tới những cái nơi khác. Cảm ơn mọi người. Bye bye.